Đã từ lâu rồi, tôi tự nhận mình là người cô độc. Tôi thấy mình là người làm việc tốt hơn và cũng hạnh phúc hơn khi ở một mình. Tôi đeo cái mác này một cách đầy tự hào và thậm chí còn đặt tên kênh của mình theo trạng thái người cô độc tự xưng của mình. Tôi mong muốn được ở một mình nhất có thể trong hầu hết các lĩnh vực của cuộc sống. Tôi nghĩ, tôi không cần mọi người. Tất nhiên là tôi không làm thế. Tôi là một con sói đơn độc. Tôi có thể tự bảo vệ mình. Tôi tưởng tượng mình đang bước đi như một con sói xám đơn độc băng qua những ngọn núi phủ đầy tuyết ở Sapa đã tách biệt khỏi bầy đàn từ lâu. Không có ai tuân theo hay ra lệnh, chỉ có tôi chống lại những nghịch cảnh của thiên nhiên. Sự tồn tại như vậy đã hấp dẫn tôi, một cuộc sống không bị ràng buộc bởi các chuẩn mực xã hội hay kỳ vọng của nhóm. Tự do đi lang thang bất cứ nơi nào tôi muốn, bày tỏ suy nghĩ bất cứ khi nào tôi muốn và hành động theo điều kiện và lịch trình của tôi. Những tưởng tượng về sự tự do tuyệt đối này thật quyến rũ, đặc biệt là ý tưởng không phải tiếp xúc với mọi người nữa. Vì vậy, trong chừng mực có thể, tôi chấp nhận một lối sống mang lại cho tôi nhiều sự cô độc. Trong suốt nhiều năm, tôi đã trải qua một sự thay đổi, từ một người hòa đồng, thường ở trong đám đông, đến một con sói đơn độc, một thực thể không liên kết với bất kỳ nhóm nào, quyết tâm đi một mình đến bất cứ nơi đâu. Những người khác thì hay cùng nhau đi dạo xung quanh, còn tôi sống một mình, và hầu hết thời gian tôi ăn ngủ và dành cả ngày một mình. Tôi cũng thực hiện tham vọng làm việc của mình một cách độc lập. Điều đó mang lại cho tôi sự tự do và độc lập. Nhưng nhìn lại, tôi có hạnh phúc không? Có và không. Câu chuyện về con sói đơn độc phản ánh nhiều khía cạnh của cuộc sống. Giống như nhiều ý tưởng mà mọi người khao khát, nhìn chung đều có một mức độ nào đó của chủ nghĩa lãng mạn. Ở phía bên kia cỏ luôn xanh hơn, nhưng khi đến đó, chúng ta phát hiện ra rằng, ở nhiều khía cạnh, phía bên kia đặt ra nhiều thử thách trong các cách thức và hình dạng khác nhau. Có thể bạn là một sói đơn độc, hoặc khao khát trở thành một sói như vậy. Bạn có thể có lý do cho việc đó và tôi cũng vậy. Nhưng chúng ta hãy nhìn vào mô hình, hoặc nguyên mẫu, con sói đơn độc bằng con mắt phê phán cứ như vậy đi. Hãy cứ thành thật về những gì sự tồn tại này đòi hỏi. Video này khám phá trường hợp của con sói đơn. Hãy tưởng tượng một ẩn sĩ sống một cuộc sống yên tĩnh ở đâu đó trên vùng núi Tây Nguyên Việt Nam. Anh ta sống bằng nghề trồng trọt và chăn nuôi và ở trong một ngôi nhà do chính anh ta xây. Anh dành thời gian còn lại để câu cá bên bờ sông và quan sát chuyển động của nước. Anh ấy thích thú với tiếng hót líu lo của các loài chim. Ban đêm, anh lặng lẽ thiền định với tiếng dế kêu. Không bị quấy rầy, không có một linh hồn vong linh hay con người nào xung quanh anh ta. Vị ẩn sĩ này thích sự bình yên, tĩnh lặng, tự do và độc lập. Chỉ có anh ấy thôi. Và thiên nhiên, chúng ta không thể phủ nhận những niềm vui và lợi ích của việc ở một mình. Sự bình yên và tĩnh lặng đến từ việc không có người xung quanh là một chuyện, nhiều người có ý thực chọn nó để tạo ra cho riêng mình. Sự cô lập thật quyến rũ. Nó tạo điều kiện cho một mức độ tự do ngôn luận nhất định hay sự hiện diện trong vấn đề đó mà chúng ta thường không tìm thấy họ ở cùng với người khác. Schopenhauer đã viết, người ta chỉ có thể là chính mình khi ở một mình, không thích sự cô độc, anh ta sẽ không thích tự do, chỉ khi ở một mình, anh ấy mới thực sự tự do. Trong sự cô độc, chúng ta có thể làm những gì mình muốn, bất cứ khi nào chúng ta muốn mà không cần nhìn vào người khác. Chúng ta không cần giải thích cho ai biết chúng ta sẽ đi đâu, làm gì và tại sao. Và khi nào chúng ta sẽ trở lại. Trong sự cô lập không có sự khác biệt, bởi vì không có ai để không đồng ý, chúng ta có thể nói to bất cứ điều gì chúng ta muốn và ngoại trừ tiếng vọng của chính mình. Không ai phản hồi, chúng ta không cần phải che giấu hoặc hạ thấp cảm xúc thật của mình thành những hình thức được xã hội chấp nhận. Chúng ta không cần phải làm vậy, gặp gỡ và giao tiếp với mọi người khi đó là điều cuối cùng chúng ta cảm thấy thích làm việc đó. Chúng ta không phải cảm thấy tội lỗi vì đã thiếu cảm tình tốt khi không có ai xung quanh áp đặt. Chúng ta có những kỳ vọng phi thực tế về cảm giác tốt đẹp. Chúng ta cũng không phải chịu đựng những cảm giác tồi tệ của người khác hoặc hành vi của người khiến chúng ta khó chịu. Thật tuyệt vời làm sao khi không có ai xung quanh khiến chúng ta lo lắng, khi không ai bảo chúng ta phải làm gì, điều gì đúng và điều gì sai, với mọi điều chúng ta nói và làm. Thì không cần phải làm vậy. Một trong những đặc điểm hấp dẫn nhất của sự cô độc là sự thoải mái về mặt tinh thần mà chúng ta có thể trải nghiệm khi ở một mình. Đặc biệt là với xã hội ồn ào với nhịp độ chóng mặt. Và ở nơi yên bình này, những lợi ích khác sẽ phát sinh, chẳng hạn như cơ hội để suy ngẫm về cuộc sống của chúng ta. Khi chúng ta liên tục tương tác với mọi người,
Hầu như không có thời gian để nhìn lại những năm đã qua hoặc để trải nghiệm lại những sự kiện trong quá khứ và khơi lại niềm vui mà chúng mang lại cho chúng ta. Hoặc để suy ngẫm về những giai đoạn khó khăn và học hỏi từ chúng. Một lợi ích khác của việc yên tĩnh của sự cô độc là sự trợ giúp của nó trong nỗ lực sáng tạo. Như nhiều người sáng tạo chứng thực, điều này đồng nghĩa với năng suất tăng khi ở một mình. Tôi đã trải qua đại dịch, mặc dù có lúc cảm thấy cô đơn, nhưng đó lại là một trong những giai đoạn hiệu quả nhất trong cuộc đời tôi. Nên lợi ích của việc ở một mình là rất lớn, bình yên và tĩnh lặng, chiêm nghiệm và tự do, thời gian và sự tập trung dành cho bất cứ điều gì chúng ta yêu thích. Ở một mình cũng có nghĩa là một sự độc lập nhất định, không cần ai đó khiến mình cảm thấy hạnh phúc trọn vẹn. Người cô lập tham gia vào cuộc phiêu lưu của cuộc đời bằng chính đôi chân của mình, rèn giũa cách độc đáo và nguyên bản của anh ấy. Độc lập với những người khác, ai là không muốn điều đó? Ở đó, con sói cô độc đang tìm đường xuyên qua những ngọn núi ở Sapa để tìm kiếm nguồn nước ngọt để giữ nước, khuôn mặt nó trông mệt mỏi và đôi mắt của nó trông có vẻ cảnh giác cao độ như thể nó đã luôn luôn như vậy. Đang chạy trốn vì một thứ gì đó, những vết sẹo trên mặt và cơ thể kể một câu chuyện khó khăn. Có lẽ là một cuộc chiến mà nó đã trải qua, một cuộc chạm trán không may với một con mồi hóa ra lại quá mạnh đối với nó. Nhưng tại sao con sói cô độc lại ở một mình? Tại sao lại phải tự bảo vệ mình? Điều này khó khăn hơn nhiều so với khi ở với bầy đàn. Nó thực sự thách thức hơn về nhiều mặt so với việc tận hưởng sự tiện lợi và sự đồng hành của bầy đàn. Điều gì đã khiến nó tách khỏi bầy đàn? Chắc chắn lý do nằm ở chính điều mà nó đã đi chệch hướng. Khi Jean-Paul Sartre nói rằng, tha nhân là địa ngục, ông không có ý đó. Điều đó có nghĩa là những người khác tự mình là địa ngục. Cụm từ nổi tiếng của Sartre bắt nguồn từ một vở kịch có tên No Exit xoay quanh ba cá nhân thấy mình đang ở trong căn phòng không có cửa sổ. Những người trong căn phòng đó kết án lẫn nhau, cam chịu lẫn nhau, nhận ra rằng họ đang ở trong địa ngục. Địa ngục của Sartre không có lửa, sự tra tấn thể xác tàn khốc hay lao động vĩnh viễn. Thế nhưng, địa ngục của Sartre là, trong sức nóng của thế giới ngầm, nỗi đau của nó bao gồm chỉ đơn giản là ở trong sự hiện diện của nhau, cách nhìn của mọi người biến chúng ta thành đối tượng trong thế giới của họ, khi họ hình thành quan điểm về chúng ta và cho chúng ta biết chúng ta phải sống như thế nào và chúng ta thiếu điều gì trong mắt họ. Vì vậy, thay vào đó, chúng ta đau đớn nhận ra mình là đối tượng của thế giới của người khác. Thay vì là chủ thể tự do của chính mình, kết quả là chúng ta trở nên xa lạ với con người thật của mình vì chúng ta cảm thấy bị hạn chế trong việc tồn tại và thể hiện. Đó là danh tính của chúng ta là gì và chúng ta thực sự là ai? Bắt bản thân mình phải nhìn qua con mắt của người khác mãi mãi là địa ngục. Khi chúng ta lấy ý tưởng về địa ngục của Sartre làm điểm khởi đầu, chúng ta có thể tưởng tượng ra niềm hạnh phúc của sự cô độc và sự tự do mà nó mang lại trở nên đích thực, không bị cản trở bởi cách nhìn của người khác. Bằng cách ngoại suy từ quan niệm con người là nguồn gốc của đau khổ, không khó để xác định lý do tại sao mọi người thích tránh xa đám đông. Đây rõ ràng là một yếu tố quan trọng tạo nên niềm vui khi ở một mình. Là không giữa mọi người, không phải đối mặt với những người độc hại, cạn kiệt cảm xúc và khiến bạn cảm thấy cô đơn. Điều này khá mỉa mai vì chúng ta thường tìm sự đồng hành để giảm bớt cô đơn hơn và không ở cạnh những người nói dối, dùng lời lẽ xúc phạm, lợi dụng và phá vỡ sự bình yên nội tâm của bạn. Đây là những lý do khiến mọi người chọn sống cô độc. Trên đây chỉ là tuyển tập các nhận xét về cơ bản mang tính chủ quan và thực nghiệm. Tuy nhiên, tôi vẫn thường gặp phải những cảm giác như vậy, không chỉ trên kênh của mình mà còn cả ngoài đời. Con người có thể bị tổn thương và sói cũng vậy. Vì thế, sói cô độc chọn sự tự do khỏi sự thống trị của bầy đàn. Tôi nghĩ điều cần thiết là phải hiểu lý do tại sao chúng ta chọn tránh xa mọi người. Tôi cũng tin rằng có rất nhiều nhược điểm và rủi ro tiềm ẩn trong sự cam chịu đi kèm với xã hội như vậy. Tránh xa mọi người có thể diễn ra thật thú vị khi không phải đối mặt với các khía cạnh tiêu cực và mang tính hủy diệt của con người. Nhưng, tuy nhiên, có điều gì đó đáng lo ngại về điều này, một điều gì đó khủng khiếp thầm lặng có thể đã đẩy bạn đến và nhấp vào video này ngay từ đầu. Vì không có sự hỗ trợ từ bầy đàn nên con sói đơn độc chỉ săn những con mồi nhỏ. Ví dụ, như thỏ và động vật gặm nhấm. Nhưng gần đây nó tập trung vào xác của những động vật bị giết bởi những kẻ săn mồi khác hoặc chết vì nguyên nhân tự nhiên.
Vì việc kiếm được những thứ này không liên quan đến nỗ lực săn bắt để sống sót một mình đã là một thách thức, việc sống một mình thật khó khăn do có nhiều mối đe dọa. Điều kiện thời tiết và cuộc đấu tranh liên tục để có được thức ăn và nước uống. Hình ảnh con sói đơn độc gợi lên cả cảm giác ngưỡng mộ và buồn bã. Đối với một số người, con sói đơn độc tượng trưng cho sức mạnh và tính xác thực. Sự độc lập, nó là một nhân vật táo bạo và bất tuân. Nó đại diện cho một cách sống lý tưởng để chúng ta khao khát. Chúng ta tự mình khám phá thế giới theo những cách độc đáo của riêng mình. Nhưng với những người khác, ý tưởng về con sói đơn độc mang lại sự tồn tại dễ bị tổn thương và cô lập. Sự tồn tại không có cộng đồng và sự ấm áp. Nguyên mẫu sói cô độc là hiện thân của tình thế tiến thoái lưỡng nan con nhím của Schopenhauer mà chúng ta đã khám phá trong video trước, tức không cần phải đối phó với những người khác về sự lạnh lùng của mình. Khoảng cách xã hội khi ở gần nhau đi kèm với nỗi đau của sự thân mật. Khi bước đi một mình, chúng ta phải trả giá. Tính cách xã hội bẩm sinh của chúng ta đã thúc đẩy sự tiến hóa của loài người. Quá khứ, kỷ niệm chung của chúng ta và nhu cầu về tình bạn đã ràng buộc chúng ta với nhau về cơ cấu của xã hội. Có một sức mạnh không thể chối cãi về số lượng các bộ lạc và cộng đồng là xương sống cho sự sinh tồn của chúng ta. Về nhiều mặt chúng ta phụ thuộc lẫn nhau. Về mặt kỹ thuật chúng ta cần những người khác để sinh tồn, chúng ta cần mọi người luôn quan tâm, duy trì hoạt động của khí đốt, bảo vệ biên giới và giữ cho môi trường an toàn. Chúng ta sẽ ở đâu nếu không có tất cả những người này duy trì điều hành xã hội? Sẽ rất khó để tồn tại, nhưng còn những khía cạnh phi thực tế trong sự tương tác giữa con người với nhau thì sao? Còn tình bạn, mối quan hệ lãng mạn và mối quan hệ gia đình thì sao? Về sự tương tác xã hội của chúng ta với những người thân thiết với chúng ta, một cái ôm đơn giản hay một nụ cười thì sao? Một trò đùa ngớ ngẩn, chia sẻ một bữa ăn, chia sẻ kinh nghiệm của nhau. Hoặc về việc thức dậy bên cạnh một người bạn đời thân thiết. Một người mà bạn quan tâm thì sao? Chỉ bằng cách quan sát hành vi của con người qua nhiều thế kỷ, tôi nghĩ điều đó an toàn để nói rằng mọi người bị thu hút một cách tự nhiên bởi những điều này. Tôi không nói rằng chúng ta không thể tồn tại nếu không có họ. Ngược lại, tôi tin rằng xã hội hiện đại cho phép chúng ta tồn tại với sự tương tác xã hội tối thiểu hơn bao giờ hết. Nhưng tôi thấy mọi người có xu hướng tìm kiếm mạnh mẽ ít nhất là một số hình thức tương tác giữa con người với nhau. Trong tất cả các lĩnh vực. Đối với những người xác định hoặc đã xác định là những người cô độc như tôi, đó là một sự lôi kéo phi lý đang diễn ra đối với chính điều mà chúng ta khao khát thoát khỏi. Một khao khát cố hữu mà chúng ta khó có thể dập tắt, mặc dù đã hợp lý hóa bản thân để tìm kiếm kết nối xã hội. Đó là cảm giác thiếu thốn, cảm giác rằng bất chấp sự tồn tại ẩn dật yên bình của chúng ta, có điều gì đó không ổn. Một lần nữa, đây chính là sự lạnh lùng mà tình thế tiến thoái lưỡng nan của con nhím Schopenhauer mô tả. Đối với nhiều người, sự lạnh lùng khi ở một mình này không chỉ là sự phàn tỉnh mà nó là nguồn gốc của nỗi đau tinh thần, một cảm giác thiếu thốn khó chịu, có thể dẫn đến tình trạng tồi tệ hơn. Rất nhiều nghiên cứu cho thấy mối tương quan giữa sự cô đơn và các vấn đề sức khỏe tâm thần. Ở một mình không phải lúc nào cũng có nghĩa là cô đơn. Một số người thực sự hài lòng khi không có sự tương tác với con người. Nhưng đối với nhiều người, việc ở một mình sẽ gợi lên cảm giác cô đơn. Cho dù chúng ta có phủ nhận thế nào đi chăng nữa thì giọng nói không thể giải thích được từ bên trong cuối cùng bắt kịp chúng ta, lời cầu xin kết nối lại. Có lẽ đó là tiếng kêu của thiên nhiên, hay tiếng hú của con sói cô độc, kẻ, về bản chất, vượt ra ngoài lòng kiêu hãnh của hắn, vẫn khao khát bầy đàn. Vậy, bạn là con sói đơn độc, bạn là kẻ cô độc, động vật tự tồn tại, sống khép kín, không cần bầy đàn và du hành khắp nơi. Một mình xuyên qua tấm thảm cuộc đời. Có rất nhiều quan niệm sai lầm về bầy sói. Một quan niệm sai lầm phổ biến là hệ thống phân cấp tự nhiên của bầy đàn được dẫn dắt bởi một con sói, alpha, đầu đàn. Hoặc có thể là một cặp alpha, những con đảm nhận vai trò lãnh đạo này sau một cuộc chiến giành quyền thống trị. Các nhà khoa học thực sự đã ủng hộ quan điểm này trước đây, nhưng nó đã lỗi thời. Nghiên cứu mới nhất cho thấy một hệ thống phân cấp dựa trên mối quan hệ gia đình. Trích dẫn, ngược lại, bầy sói hoang dã thường được tạo thành từ một con đực sinh sản, một con cái sinh sản và con cái của chúng. Trong 2 hoặc 3 năm vẫn chưa bắt đầu hoạt động riêng. Có lẽ có khoảng 6 đến 10 cá thể. Kết thúc trích dẫn.
Như vậy, những con được gọi là sói alpha thực chất chỉ là bố mẹ dẫn dắt con cái của chúng mà thôi. Một quan niệm sai lầm khác là hiện tượng con sói đơn độc, vì lý do nào đó, nó kết thúc đi với đàn, bỏ đi và dành phần đời còn lại của mình ở một mình. Trên thực tế, sói rời đàn không phải vì chúng muốn ở một mình mà ngược lại. Tôi trích dẫn, thực ra, sói đơn độc không phải là kẻ muốn ở một mình vì không thích ở xung quanh những con khác. Chúng chỉ là một con sói chọn cách tạm thời ở một mình trong khi họ cố gắng tìm bạn đời và tìm một nơi ở để tạo dựng một gia đình. Kết thúc trích dẫn, vì vậy con sói bỏ đi một mình không chỉ là sự việc nhất thời mà không liên quan gì đến việc không thích những con sói đồng loại của mình, hoặc không muốn trở thành một phần của đàn. Những con sói này được gọi là những kẻ phân tán vì chúng mang các gen mới vào trộn lẫn với các nhóm gia đình khác nhau. Do đó, ý tưởng về con sói đơn độc, thích ở một mình, dành cả cuộc đời trong một đàn chỉ là sự phản ánh mong muốn của con người đối với loài động vật này. Không có con sói đơn độc, ít nhất là không theo cách chúng ta nghĩ. Điều này không phủ nhận sở thích cô lập của con người. Nhưng có lẽ chúng ta có thể học được một chút từ những con sói sống rải rác, thời gian ở một mình của chúng chỉ là tạm thời. Cuối cùng, chúng kết nối lại bằng cách tham gia một bầy khác hoặc thành lập một bầy của riêng mình. Vì vậy, dù bạn là kẻ bị ruồng bỏ hay đá bỏ đi, thì vị trí cuối cùng của bạn có phải là cuối cùng không? Bạn đã đóng cửa mãi mãi, hoặc có lẽ đây là giai đoạn chuyển tiếp, một giai đoạn chữa lành và suy ngẫm, xem xét nội tâm. Sau đó bạn có thể kết nối lại với mọi người, lần này được trang bị kiến thức và hiểu biết tốt hơn về loại người nào nên tránh và những loại người nào nên cho phép bước vào cuộc sống của bạn. Vui lòng cho chúng tôi biết suy nghĩ của bạn về điều này. Cảm ơn các bạn vì đã xem.